Ngày 30 tháng 8, kỷ lục 14.224 ca mắc COVID-19 với 7.504 trường hợp trong cộng đồng. Ngày 30 tháng 8, Bộ Y tế cho biết, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 14.224 ca nhiễm mới với 5 trường hợp nhập cảnh và 14.219 ca trong nước, 7.504 ca cộng đồng. Lần đầu tiên tỉnh Bình Dương có số ca mắc trong ngày vượt mốc 6.000. Cụ thể, tại Bình Dương 6.050, Thành phố Hồ Chí Minh 5.889, Long An 524, Đồng Nai 491, Tiền Giang 221, Khánh Hòa 126, Hà Nội 110, An Giang 90, Kiên Giang 73, Nghệ An 68, Tây Ninh 56, Đà Nẵng 54, Bình Thuận 46, Thừa Thiên Huế 40, Đồng Tháp 37, Cần Thơ 36, Trà Vinh 36, Bà Rịa, Vũng Tàu 33, Quảng Bình 30, Quảng Ngãi 30, Đắk Lắk 24, Bình Định 20, Sóc Trăng 19, Thanh Hóa 18, Bình Phước 15, Phú Yên 14, Bến Tre 11, Quảng Nam 10, Vĩnh Long 7, Ninh Thuận 7. Đứng thứ 59 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân. Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 445.291 ca, trong đó có 226.042 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Hiện có 7 trên 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Quảng Ninh, Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang và 5 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Thái Bình, Hải Phòng, Điện Biên, Phú Thọ, Kon Tum. 5 tỉnh, thành phố ghi nhận số mắc cao là Thành phố Hồ Chí Minh 215.810, Bình Dương 110.258, Đồng Nai 23.132, Long An 21.457, Tiền Giang 9.438. Trong ngày có 9.014 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 228.816. 24 giờ qua đã thực hiện 536.647 xét nghiệm cho 626.126 lượt người. Số lượng xét nghiệm từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay đã thực hiện 13.252.329 mẫu cho 32.742.499 lượt người. Ngày 29 tháng 8 có 262.038 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 19.710.560 liều, trong đó tiêm một mũi là 17.186.153 liều, tiêm mũi 2 là 2.524.407 liều. Cũng trong ngày 30 tháng 8, Bộ Y tế tiếp nhận 250.800 liều vaccine phòng COVID-19 AstraZeneca và Moderna do Chính phủ Cộng hòa Séc tài trợ cho Việt Nam. Thành phố Hồ Chí Minh cho phép shipper nằm trong danh sách của Sở Công Thương và đã tiêm ít nhất một mũi vaccine sẽ được phép hoạt động ở các quận vùng đỏ kể từ ngày 30 tháng 8. Thành phố yêu cầu thực hiện xét nghiệm nhanh một ngày trên lần theo mẫu gộp 3 người, thời gian xét nghiệm hàng ngày vào lúc 5 giờ đến 6 giờ 30 phút sáng. Do lực lượng quân y thực hiện tại các trạm y tế lưu động của 312 phường, xã, thị trấn trên địa bàn thành phố. Yêu cầu Ủy ban Nhân dân các xã, phường, thị trấn thành lập trung tâm chỉ huy để chỉ đạo, điều hành toàn bộ công tác phòng, chống dịch COVID-19. Ngày 31 tháng 8 năm 2021, Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19, gọi tắt là Bệnh viện điều trị COVID-19 Y Hà Nội với quy mô 500 giường bệnh tại Hà Nội chính thức đi vào hoạt động. Đây là bệnh viện tuyến cuối trong bậc thang điều trị người bệnh COVID-19 tại khu vực thành phố Hà Nội và một số tỉnh phía Bắc, bao gồm Bắc Ninh, Bắc Giang, Hải Phòng, Quảng Ninh và Lạng Sơn. Trong ngày tạm thời phong tỏa Bệnh viện Đa khoa Nông nghiệp để phục vụ công tác khoanh vùng, truy vết và điều tra dịch tễ.